Lúc đầu thì sân vắng tanh, 30 phút trước trận đấu vẫn hầu như là không có mấy người, có khoảng 50 người. Giờ cực kỳ chờ đợi là phần họp báo đầu tiên của huấn luyện viên Singapore. Câu hỏi trả lời nhá. Số tiếp theo thì chúng ta sẽ gặp Malaysia. Thi đấu của U22 Việt Nam coi như là được xác định là khó tăng dần đều. Đầu tiên là gặp Lào vào ngày 3, đến là ngày 30/4, đến là Singapore ngày 3, Malaysia vào ngày 6 và cuối cùng là gặp Thái Lan vào ngày 9. Mật độ 3 trận. Huấn luyện viên của Singapore Huấn luyện viên của U22 Singapore tới. bước vào trong phòng họp báo. Good evening, everyone. Welcome to the post-match press conference. Here we have head coach of Singapore. Coach, could you please share your thought about this evening game? Yeah. So of course we decided to make a little change with regards to how we defend against Thailand. We sat back most of the time. Today we wanted to put a little bit more pressure on Vietnam because we do recognize that Vietnam three central defenders always play that long ball behind the defense line, and so we wanted to put pressure. And I guess we did well in certain occasions, forcing Vietnam to lose possession of the ball. We won it in their half sometimes. I guess the first 30 minutes we defended well. Yes, Vietnam had some half chances, but it was unfortunate again, from a counter attack where we lost the ball in midfield and Vietnam scored. Regards to the second goal, again it was off another counter. So we spoke at halftime. If we were organized, Vietnam wouldn't have these big chances. But so there are two goals from a counter attack. Was disappointing for me. We did come into the second half. I guess we did create one or two chances. There's one big chance where our left winger missed, had that gone in to make it 2-1, would be a chance for us to come back. I'm pleased about is that the boys never gave up. They kept fighting and we kept going. But nevertheless, we acknowledge that Vietnam is a quality team. They are the better team today and they deserve this victory. Coach, you talked about being in the tournament mode. Would you concede that now with 2 defeats in 2 games, the objective of going through to the next round is not really a realistic one? What would be the objective for the remaining games? Yeah, so the most points we can gather now is 6, and I don't think 6 in a group of 5 will get us through. The objectives of the next 2 games is nevertheless we will still go in there and garner the wins. Game by game, I told the boys, game by game we're improving. We will look to the next game to allow us to put in a better performance, and in the end, the last game against Malaysia to play even better. If there's any teams that want to take points off us, they will need to work hard for it. And I guess with this spirit of going to the last 2 games, it bodes well for us. Coach, again, you alluded to the fact that the first 30 minutes, it was quite even. They had half chances. Basically, that was it. Was it frustrating to see individual errors creep into the game? Because those 2 errors that immediately came. Yeah, definitely. At this level where your opponents are quality, an individual mistake is punished. But saying that, you could make a mistake in midfield, but the team could recover and try and solve that problem. But we didn't. Yes, it is frustrating because the first 30 minutes we didn't make things easy for Vietnam. And but once we gave them the goal, the crowd they have,
the spirits of the players getting higher, so it makes things difficult for ourselves. Right? Yes. So you said that your team played well in the first 30 minutes, and in the second half you score one goal. So does it mean that the way you play good in the first half and in the second half better? And how about the performance of the Vietnam team? Thank you. Yeah, so yes, we managed Vietnam for 30 minutes. We considered that two quick goals before halftime. I felt when we came into the second half, the boys performed. You know, we did create chances. I guess it was two big chances for us, but we needed to finish. You know, in football, when you get a chance, if you finish and score a goal, morale will be different. You know, the game will change. Yeah, so, but we didn't finish. Nevertheless, I guess we did put in a good performance. You know, but we acknowledge that Vietnam is a better team. The off the ball running, the movement of the players is something that we aspire to achieve as well. Yeah, you have played against Thailand and Vietnam. So do you see the same and different between two teams? Yes, there's a difference between the two teams. In our analysis, we watched that the Vietnamese team is a bit more direct. If you give the three centre-backs the time they have on the ball, they will always to kiss balls towards the back line where the wing-backs make these inverted runs. For Thailand, I guess perhaps they are more experienced with their players, and you know they are more patient in terms of trying to find the gaps and defenses. Yeah, so that we. Any more questions? Okay, thank you everyone for attending the personal press conference. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Head coach of Vietnam. Buổi báo số trận đấu của Việt Nam. Thank you everybody. Chúng ta đã kết thúc phần họp báo của vị trưởng đánh đội của 22 Singapore. Thật công em tí đi. Phải. Chờ tí chuẩn bị phần báo của liên CJ. Nguyên nhân của Singapore thì có chia sẻ là mất kiểm soát trong 30 phút, cả thời gian đầu thì họ không được tốt, tuy nhiên thì sau đó mất bóng phản công và thua. Sang hiệp 2 thì nó nhận thấy là Việt Nam chơi phòng ngự phản công và họ không như Singapore tỏ ra là thất vọng vì thua. Theo đánh giá thì Việt Nam chơi tốt hơn, giành chiến thắng xứng đáng hơn. Còn Singapore thì mắc lỗi nhiều nhưng chắc chắn. Thua Việt Nam không bao giờ là lỗi. Và ông cho rằng là còn 2 trận nữa mà thắng được 6 điểm thì được đi tiếp của Singapore cũng rất là khó, giống như Singapore đã bị loại rồi, đã bị loại. Và ông có những cái nhận xét về lối chơi của hai đội, nhất là nói về Việt Nam, hai đội Việt Nam Thái Lan. Đừng có đánh cần đâu. Về Trung Dê, Anh chủ nào? Trung Dê và tiền đạo Văn Tùng. những người tham dự vào.
Đúng rồi, đằng sau gần cửa có sẽ có lạnh đấy. But it's here. Chơi lo cầu thủ mình vừa đá xong lắm thì có thể bị cố. Anh làm quá phong cho Welcome once again, everyone, to the post-match press conference. Coach, congratulations for the second victory. So, could you please share your opinion? The target of this competition is to win. We did it today. And of course, I am satisfied, especially about how we played. Because we know at this time, 4 o'clock, it's clear that we cannot make a movement, or if we make movement, we have to consider that we use the energy, and that's why it was important for us today to respect the, what can I say, the predictable way that we work every day, to put the player in a comfortable situation to play with their partner. And today, I think our predictable way, even the game was slow, difficult to put rhythm, but we have to consider also the temperature, the weather. And I think and sometimes I felt that the player also enjoyed to be patient, to try on the right, to try on the left, and to wait for the best situation to make the right decision. And today, I think with better accurate paces, I'm sure we can add 1 or 2 goals more. So, I am so satisfied, and at the same time, we know that in this competition is not Laos and Singapore our challenge. We know that the real opponent for us is of course Malaysia, Indonesia, Thailand. We know that, but it's good to start the competition with this kind of result today to put my players in the confidence. Tôi có thể nói rằng là mục tiêu quan trọng nhất của toàn đội khi tham dự không chỉ trận đấu ngày hôm nay mà là ở toàn bộ giải đấu SEA Games, đó là làm thế nào để tìm cách chiến thắng trong mọi trận đấu. Và ngày hôm nay chúng tôi đã đạt được mục tiêu đó. Hôm nay tôi cũng hài lòng về cách các cầu thủ tuân thủ cái sự vận hành đấu pháp mà toàn đội đã chuẩn bị. Chúng tôi biết được rằng là hôm nay trận đấu sẽ bắt đầu lúc 16 giờ với điều kiện thời tiết nắng nóng, thì nếu mà các cầu thủ sẽ mất rất nhiều sức. Hôm nay cũng là các cầu thủ đã tuân thủ khá là tốt các cái vận hành và đồng thời làm thế nào để đặt được tập thể đội bóng nói chung và các đồng đội và các hoàn cảnh để phối hợp triển khai đấu chơi. Mặc dù hôm nay thì tất nhiên là vì điều kiện nhiệt độ cũng như là sân bãi thì chúng ta có cái tốc độ trận đấu nó chưa thực sự là cao. Tuy nhiên thì tôi nghĩ là các cầu thủ vẫn cố gắng duy trì đến tận phút cuối cùng để có được một cái tổ chức đội hình kỷ luật và chặt chẽ. Ngoài ra thì tôi cũng hài lòng một điểm khác, đó là các cầu thủ khi mà chơi bóng thì cũng đã có những cái động thái nhằm kiểm soát nhịp độ của trận đấu, làm thế nào để có những cái đường phối hợp hợp lý và qua đó tìm kiếm thời cơ phù hợp để triển khai cuộc chơi phía trên. Tất nhiên là hôm nay có một điểm trong những tình huống cuối cùng, bởi lẽ tôi chắc chắn rằng nếu như các em chính xác hơn nữa thì đội bóng của chúng ta có thể ghi được nhiều bàn hơn. Tuy nhiên thì chúng ta tại SEA Games này chúng ta đều biết rằng về lý thuyết thì Lào và Singapore đều không phải là đối thủ mạnh nhất. Chúng ta có Indonesia, chúng ta có Malaysia, Thái Lan,
và đó mới là những đối thủ mà sắp tới chúng ta cần chuẩn bị sẵn sàng tinh thần để đối đầu. Tuy nhiên thì tôi cũng tự nhắc lại, đó là khi mà chúng ta bắt đầu giải đấu với những kết quả như thế này thì nó cũng là một cái nền tảng tốt để chúng ta hướng tới những trận đấu tiếp theo. Xin hỏi ông là ông nói là Việt Nam chưa kiểm soát bóng qua 2 cái trận đấu vừa qua, thì thấy tôi thấy là Việt Nam chưa kiểm soát bóng chưa mượt mà, và đặc biệt là hay tạt bóng tạt sớm. Ông có thể giải thích tại sao tạt sớm ở 1/3 cuối sân? You want the team to play a possession-based football, but in the last 2 matches, the control of possession of the team is not really smooth, and also the team make a lot of crossing, especially early cross. So can you explain further about this situation? Yes, we try. We work because we check the fee of the former coach, and now after I request the players not to be afraid about the goal and to take initiative, and that's why the fact that we change the philosophy of the game. Of course, we need practice. The player need more experience, and of course, I'm sure we made mistakes. Sometimes we deliver the ball too quickly, sometimes not too quickly. But in general, today, I think we control the match. I think we deserve to win. I think also we deserve to score 1 or 2 goals, because we cannot, the player need to realize, to be aware that they can do it. But today, I think we won only from our predictable work. The success is coming from what we did for last 2 months. That's why I think the player could improve step by step, and they could realize that this system puts them in a comfortable situation to have time to make right decisions. Tất nhiên là toàn đội thì mới tập luyện và trải qua một cái cách chơi mới trong một thời gian gần đây thôi. Tôi muốn các cầu thủ làm thế nào để không sợ trong việc kiểm soát bóng, chủ động hơn trong việc mà triển khai lối chơi với quả bóng trong chân. Và tất nhiên là trong quá trình mà chúng ta đang thay đổi như vậy thì các cầu thủ cũng cần lấy được, thu về những cái bài học thông qua cái trải nghiệm thực chiến. Tất nhiên là trong cái trận đấu ngày hôm nay thì có nhiều thời điểm mà các cầu thủ chưa có cái sự bình tĩnh đủ để kiểm soát nhịp độ trận đấu. Các cầu thủ đưa ra quyết định giao bóng, chuyển bóng sớm hoặc là muộn quá, và đó là những cái mà các cầu thủ hiện tại còn chưa hoàn thiện. Tuy nhiên là hôm nay về mặt cầu thủ chung thì đội đã kiểm soát được trận đấu, và tôi nghĩ là Việt Nam hoàn toàn xứng đáng giành chiến thắng ngày hôm nay. Và như tôi đã nói, nếu mà các cầu thủ chắc chiêu hơn, chất lượng hơn trong các tình huống cuối thì chúng ta hoàn toàn có thể ghi được thêm 1-2 bàn thắng nữa. Rõ ràng là chúng ta sẽ cần phải cải thiện từ bước 1 và không thể nào mà chúng ta kỳ vọng bóng thể trơn tru mượt mà ngay lập tức được. Cái mà tôi mong muốn ở các cầu thủ ở thời điểm hiện tại đó là làm thế nào em cần nhận ra được và tin tưởng vào lối chơi này, nhận ra rằng là năng lực của bản thân các em hoàn toàn có thể chơi được cái lối chơi này. Hôm nay thì toàn đội tôi có thể nói rằng là đã giành chiến thắng chủ yếu đến từ cách tuân thủ cách vận hành mà chúng tôi đã tập luyện suốt 2 tháng qua. Cộng thêm vào đó thì tôi thấy rằng các em đều có sự nỗ lực, đều có sự đầu tư về nỗ lực về thông tin trên sân với nhau, thể hiện vai trò của cá nhân rõ rệt hơn trong tổ chức đó. Và một khi các em làm tuân thủ tốt cái hệ thống vận hành như vậy trong các trận đấu thì như trận đấu ngày hôm nay chẳng hạn, như thế thôi, tròn trịa là đã đủ cái gì chúng ta nắm quyền chủ động trong một trận đấu rồi. Tất nhiên là như tôi đã nói, trong tổ chức tập thể đó thì các em cũng cần có sự thể hiện cá nhân nhiều hơn. One last question. Due to the time limit, Ask the question to the operator. Tôi đề nghị anh hỏi. So it's not good today. Câu hỏi cho Tùng là 2 trận 2 bàn thì điều đó sẽ là động lực để em tiếp tục ghi 2 bàn 2 trận tới, hay là sẽ là áp lực đối với em ở những trận đấu mà như chính thầy của em nói rằng là đấy mới là những cái đối thủ thực sự?
với em là ghi được 2 bàn thắng trong 2 trận đấu vừa qua là động lực để cho em cố gắng thêm bàn thắng ở những trận đấu tiếp theo. Nó thấy 4-5 câu mới đủ câu bằng bài chứ, cái câu câu này sau cái bài em Vừa đọc đại không? 20 giây một lần trả lời, 20 giây một lần trả lời. Đi hai phần ngày hôm nay. Em cảm thấy rất vui và cảm thấy rất hứng khi đóng góp một bàn thắng cho đội ngày hôm nay, và nhờ đó đồng đội và anh em giúp đỡ mới có bàn thắng. Ok, việc em làm tốt nhất đấy là ghi bàn, như vậy là trả lời phỏng vấn. Các bạn đây. Congratulations. Second time. Hope that the third and the fourth. Ok ok. Stay for next game or no? We will